kiểm tra con xe cho em với. Xe em nó hỏng đèn với cả nó đi nhiều xa nhiều khói quá.
xử lý được ăn cô Xăng rồi. Phí đẹp không? Đây rồi ra qua cái thịnh á là bà nào năm mỡ thịnh đây là một cây xi lớn việc bài viết của lớn rồi này máy vào cuối cùng thì mình cắt chìm vào trong mình phải làm chứ gì bảo là này không ai Thế mà thế nhỉ? Chị có là chiều bánh của bạn mà thôi là má đoàn thôi. Chị đang lên chiều em. Bà xóa.
chim há xiên không tay tay vô tôi là vịt bán à điều đây thì là nội ý tức là tức của cái chúng mà tất mà tự giờ cái là má chuyện Mày thế nào? ta làm tự ý rồi cái mình đem đeo hổ lô tức không xiên đeo cứ nữa rồi tức giận kéo vẫn